thương em bao nhiêu, anh sẽ yêu em nhớ tôi như vậy. Đã bao giờ em thấy ai là định mệnh, mình gặp nhau khi cả hai đang còn tranh vanh. Thế giới này đã làm đau em bao nhiêu, anh sẽ thương em nhớ tôi như vậy. Tháng năm sau này cuộc đời mình còn nhiều sóng gió, xin hãy đi cùng anh đến tận cùng của giấc mơ. Rất biết ơn, cảm ơn quý rất nhiều. Bạn đăng ký bài gì không? Anh em bà Tám đâu? Anh em bà Tám đâu? Ok. Đôi anh này, anh say anh này. Đấy, có em chưa? Tổn thương như thế nào? Anh chị à? Đôi anh này.